se trouve en grande quantité dans les légumes verts. Par exemple, le brocoli, et épinards. Vous voyez, peut-être ça, les épinards. Oui. Dans les épinards. Mais à condition que ces légumes ne subissent pas une cuisson trop longue. Et il faut aussi l'utiliser dans un milieu acide ou avec de la vitamine C. Chanh cũng được. Và đối với những người nào mà bị đau bao tử, loét bao tử, nói chung là cái bao tử rối loạn đó, thì cái lượng cái độ axit trong bao tử rối loạn, thành ra nó cũng không có hấp thụ được, nó sẽ không có hấp thụ được chất sắt. Et particulièrement pour les personnes qui ont des soucis au niveau estomac, donc la fabrication de l'acidité est perturbée et en découle une diminution de l'absorption du fer au niveau des aliments. Và chúng ta cần phải xác định tiếp một bước nữa, tức là thông thường thì từ cái chất sắt đó nó chuyển qua cái ferritin. Ferritin thì như vậy nó mới sẽ đưa vào trong máu để nó tổng hợp thành ra cái hồng cầu được. Thành ra có khi nó bị tiếp một cái vấn đề nữa, là nó không chuyển hóa cái chất sắt thành ra cái ferritin được. Do vậy nó sẽ đưa đến cái tình trạng thiếu máu. Normalement le fer dans l'aliment doit être transformé en ferritine qui vont passer dans le sang et participent à la fabrication des globules rouges. Mais ici, il y a sûrement défaut de fabrication de ferritine, d'où carence de ferritine nécessaire pour la fabrication des hématies. Thì thông thường cái vấn đề đó nó cũng liên quan một phần do cái bao tử của chúng ta bị rối loạn, chức năng của bao tử bị rối loạn. Et encore une fois, c'est lié aux perturbations, aux déséquilibres qui existent dans l'estomac. Và chúng ta biết cái bao tử chúng ta thì nó ảnh hưởng trực tiếp rất là mạnh và rất là nhanh bởi cái tâm lý của chúng ta. Et l'estomac, lui, il est étroitement lié à nos émotions. Do vậy để điều trị cái bệnh này không phải chỉ cái chế độ ăn uống không thôi, mà cái cách ăn uống như chúng ta đã học mấy hôm nay rất là cần thiết để chuyển hóa nó lại, và cái cách thực tập và thiền tập tĩnh tâm cũng là một cái tầng rất là cần thiết để chúng ta bổ sung cho vấn đề trị liệu này. Donc, pour traiter ces pathologies, il ne suffit pas de changer le régime alimentaire. Il faut aussi s'occuper des autres étages au niveau énergétique, comme nous l'avions vu, c'est-à-dire de travailler sur la pacification de l'esprit, de notre psychologie, pour pouvoir aider à guérir ces pathologies. Rồi câu hỏi kế tiếp, xin thầy cho con được biết sau khi ăn món chiên xào phải làm sao? Con chưa hết rồi thầy. Con hết thế. Làm sao để hóa giải chất béo đã hấp thụ? Sau khi ăn món chiên xào phải làm sao để hóa giải chất béo đã hấp thụ? Après avoir mangé beaucoup de fritures, comment faire? Merci. Oui, résumons, comment faire, comment trouver l'antidote?
Nếu chúng ta ăn ít ít vừa phải, hay là nếu chúng ta sử dụng cái dầu không có cũ, không có cháy, thì nó chả có vấn đề gì cả. Nó rất là cần thiết cho cái việc xây dựng tế bào và sử dụng năng lượng của chúng ta. Si nous consommons modérément les corps gras et si nous utilisons une bonne huile, une huile pas trop rancie, il n'y a pas de résultat néfaste, puisque nous avons vu que les corps gras en petite quantité sont nécessaires à notre organisme. Cái trường hợp mà khi mà chúng ta lỡ bị dụ, chúng ta ăn nhiều quá thì hay là nó đưa đến cái đầy bụng hay sình bụng, thì cái việc trước hết chúng ta cần làm là chúng ta lấy nửa ly nước nóng và cho vào đó khoảng 1-2 muỗng cà phê giấm táo, chúng ta uống ngay. Si nous arrive de dépasser, de déborder et de se sentir lourd et de sentir les effets d'une indigestion, il faut prendre un verre d'eau chaude, ajouter du vinaigre de citre. Le citre et le pomme, est-ce que c'est pareil? Oui, c'est pareil. C'est pareil, hein? Et d'ajouter un peu de vinaigre de citre et en boire immédiatement. De pomme, hein? C'est différent. Oui, c'est du vinaigre. Donc c'est ce que... Est-ce qu'il existe du vinaigre de pomme? Il y en a aussi qu'on a vu là. Rồi cái bữa ăn sau đó là chúng ta phải không được sử dụng chất bột hay là chất đạm. Chất béo mà chúng ta phải sử dụng rau xanh rất là nhiều. Et pour le repas suivant, il ne faut plus utiliser de féculents, mais il faut utiliser les légumes verts. Câu thứ hai, tại sao con ăn rất ít mà vẫn lên ký? Pourquoi en mangeant très très peu, j'observe toujours une prise de poids, une augmentation de poids. Thật ra thì nó có rất nhiều cái trường hợp, nhưng mà dĩ nhiên không phải tự nhiên mà lấy không khí mà lên ký được. Con không hiểu thế này. Nó phải có nguyên nhân, chứ không phải là tự nhiên lấy không khí mà lên ký được. Je ne comprends pas l'humour de Thầy. Alors, Thầy a répondu à cette question en disant que ce n'est pas en absorbant que de l'énergie qu'on peut, de l'air, ce n'est pas en mangeant de l'air qu'on augmente de poids. Il doit y avoir une raison à cela. Thứ nhất là cho trường hợp thông thường hay là phổ thông, tức là ít hay nhiều không phải là vấn đề. Nó tùy theo cái metabolism, tức là tùy theo cái quá trình chuyển hóa, quá trình đốt năng lượng của mỗi cơ địa, của mỗi thời điểm khác nhau. Phải không? Thành ra có người cái metabolism nhanh thì người ta đưa vào bao nhiêu nó cũng đốt hết. Hay là cái sự hoạt động của chúng ta quá nhiều thì nó đốt hết, thành ra nó không còn dư lại. Ngược lại, cái người khi mà cái sự chuyển hóa nó chậm lại thì mình đưa vào ít, nó vẫn không đốt hết thì nó dư lại, thì chắc chắn nó tích lũy lại, nó sẽ lên ký. Le fait de manger peu ou beaucoup, ce n'est pas un problème en soi. Tout dépend du métabolisme de chacun. Si on a un bon métabolisme, on va brûler, je dirais, tout
tout ce que nous consommons, et ça va être transformé en nutriments et en éléments rejetables à l'extérieur. Mais si nous avons un métabolisme ralenti, nous n'allons pas brûler toutes les calories dégagées, toutes les calories de l'aliment, et nous allons garder aussi les toxines dans notre corps, d'où augmentation du poids. Thành ra do lý do như vậy, thành ra chúng ta trong những trường hợp đó thì chúng ta phải giảm thiểu tối đa 3 cái chất liệu có calorie là chất bột, chất đạm và chất béo. Và nếu mà chúng ta vẫn còn lên cân thì bắt buộc chúng ta phải cắt tuyệt đối và chỉ sử dụng cái legume, tức là chỉ có rau xanh mà thôi, tức là hoàn toàn không có calorie tí nào cả, chỉ có chất mineral, vitamin và cái khoáng vi lượng. Pour traiter ce genre de problème, il faut diminuer les protéines, les féculents et les corps gras, mais si même en diminuant, il y a toujours prise de poids, dans ce cas-là, il faut éviter carrément ces 3 aliments et ne plus utiliser que les légumes verts qui n'ont pas de calories et qui apportent seulement des vitamines et des minéraux à notre organisme. Chẳng hạn như cái chế độ ăn của mình trong tuần qua thì bảo đảm là 90% không ai lên ký được cả. Le régime que nous avons observé durant ces jours-ci sont garantis, sont assurés qu'ils ne peuvent pas provoquer d'augmentation de poids. Alors réponse. Có một số trường hợp rất ít, ngay cả khi người ta sử dụng cái loại rau củ này không, tức là hoàn toàn không có calorie vẫn lên cân, thì đó là trường hợp nào? Il y a des cas où il y a certains cas où les personnes n'utilisent que des légumes verts, mais ils prennent du poids. Qu'est-ce que c'est que ce phénomène? Thì điều này thường xảy đến với phụ nữ ở cái lứa tuổi mà khi cái nội tiết tố nó bắt đầu nó bị rối loạn. Ça arrive souvent aux femmes qui ont atteint un certain âge, bien sûr, et lorsque le système endocrinien ne fonctionne pas ou ont des dysfonctionnements. Hay là tất cả những ai bị rối loạn nội tiết, tức là cái tuyến thượng thận, bị rối loạn cái tuyến thượng thận hay là cái tuyến yên, thì nó sẽ sản xuất ra những cái nội tiết tố, và những nội tiết tố đó nó giữ nước lại, nó giữ nước lại trong người mình, thành ra lúc đó chúng ta bị lên cân vì cái lượng nước, chứ không phải là vì những cái cơ sở hạ tầng cơ bắp tạo ra. Particulièrement, surtout si les glandes surrénales sont perturbées ou l'hypophyse, leurs sécrétions ne sont pas sont perturbées, sont déséquilibrées, d'où rétention d'eau dans le corps qui font augmenter le poids. Dans ce cas-là, ce ne sont pas les autres aliments qui font augmenter le poids, c'est la rétention d'eau. Cũng vậy, có một số ít người bị hư cái thận, tức là thận, chức năng thận không lọc được nữa, thành ra khi chúng ta uống nước nhiều quá, tức là nó không thải ra được, thì nó giữ cái lượng nước lại trong người, thì nó cũng làm chúng ta lên cân. Et pour certains cas, c'est la diminution de la fonction rénale qui ne permet plus d'éliminer l'eau en excès dans notre corps,
qui fait qu'il y a une rétention d'eau à l'intérieur. Hay là chúng ta thấy những người ngủ nhiều quá, ngủ nhiều quá thì mình cũng lên cân. Et si nous dormons trop, ça peut entraîner aussi une augmentation de poids. Thật ra cái tình trạng ngủ nhiều quá là nó ảnh hưởng qua cái hệ thần kinh, và từ cái hệ thần kinh nó bị rối loạn, thành ra nó dẫn đến cái hệ nội tiết tố bị rối loạn và nó giữ nước lại trong người. Le fait de dormir beaucoup va perturber le système nerveux qui lui ne va plus diriger de façon adéquate le système endocrinien, et le système endocrinien entraîne une rétention d'eau. Thì cho dù nó bị bất cứ từ cái nguyên nhân nào, nhưng mà thường cái nguyên nhân, thường cái hậu quả tức là nó lên cân do cái sự giữ nước trở lại. Thành ra chúng ta cần phải rất là hạn chế cái lượng nước đưa vào, cần phải rất là hạn chế cái lượng nước đưa vào. Donc nous venons de voir que la prise de poids dans ces cas-là est due à la rétention d'eau, d'où limiter les apports d'eau de l'extérieur. Thì muốn hạn chế cái lượng nước đưa vào, cái cách tốt nhất, dễ nhất là chúng ta tập nhai nước như chúng ta đã thực tập mấy hôm nay, để cho nó recycle lại cái dịch nội bào. Pour diminuer l'apport extérieur d'eau, le moyen le plus efficace, c'est apprendre à manger l'eau, comme nous avions fait ces derniers jours, et pour permettre à l'eau à l'intérieur du corps de se recycler. Và cái cách tốt nhất để giúp loại trừ cái lượng nước dư thừa ra khỏi cơ thể mình, làm cho con người mình nó gọn gàng, nó đẹp đẽ, tức là tập thể dục, chạy bộ ở bên ngoài trời, để cho cơ bắp của mình nó co thắt, nó bị rút lại, và đồng thời nó giải tỏa cái lượng nước qua da, qua đường thở của mình, nó sẽ nhanh hơn, nhiều hơn và nó khỏe hơn cho cái thận. Augmenter les exercices dans la nature qui permettent aux muscles de travailler davantage, et ces muscles qui travaillent vont expulser l'eau, non seulement par l'intérieur, mais aussi par la peau, et permet de diminuer le poids. Rồi, tập tiếp cái câu của chị cho nó xong rồi. Còn nhiều lắm chỗ này. L'énergie vitale, il n'y a pas de question. Năng lượng sống, il n'y a pas de question. C'est-à-dire, si vous comprendre pourquoi, tại sao mà có nhiều người có energy, cái khí lực nhiều mạnh, mà có tại sao người khí lực yếu? Tại sao? Thầy nghe rồi hả? Thì tại vì cái thứ nhất là mình đã nói mình học trên 4 cái tầng năng lượng này rồi. Thì khi mình đã học 4 cái tầng năng lượng này, nếu mà về cái phần đoạn thực, nếu như mình sử dụng thức ăn tươi có cái năng lượng sống, nếu như mình biết nhai kỹ lưỡng, hấp thụ được hết, nếu như mình sống với thiên nhiên, nếu như mình giữ được cái tâm của mình bình an, không có lăng xăng, không có tiêu hao năng lượng, vân vân, tức là thì cái ý của cái câu hỏi đó là như vậy. C'est bon, c'est ce que vous avez. Qu'est-ce que vous avez remonter le schéma. Qu'est-ce que vous avez voulu dire par énergie vitale? Pour l'énergie vitale, quelle est précisez votre question. Comment obtenir cette énergie vitale? Comment augmenter en fait l'énergie vitale? Thầy đã lời nào? Mais on
Donc, On a compris. ah, vous avez compris? Et C'est là, là, tu alors, peux traduire la réponse. En français. La réponse qu'il a déjà faite. Ouais. Il va traduire. dịch lại cho thầy đi. Làm thế nào để có ký lực cái gì? Dạ. Thì đó thì nó mới Đúng rồi đó. mấy bữa nay mình học rồi, tức là thức ăn mấy nay mình nói vài cái tức là thức Dịch ăn lại cho bà đi. càng tươi sống bao nhiêu, nhai càng kỹ bao nhiêu, thấy không? Tiếp xúc với thiên nhiên nhiều, Elle a compris? tinh thần ổn định, tập À, dưỡng bà tâm linh comprendre hiểu có D'accord. Donc, manger les aliments vivants, frais, et utiliser les autres étages énergétiques pour transformer, transporter, etc., les nutriments vers notre corps, mais aussi utiliser les deux étages supérieurs de l'énergie pour calmer son esprit, pour pacifier son corps, etc. Et ça permet non seulement d'éliminer les toxines qui fatiguent et attirer les autres énergies vers nous. Ça va? Ok. Les problèmes de stérilité, aussi bien chez les hommes que chez les femmes. Vấn đề vô sinh ở phần nam và phần nữ. Xin thầy nói sơ ạ. Thì cái này nó có rất nhiều cái nguyên nhân nha. Nó có trước hết là mình nói về nguyên nhân vật lý. Thì về cái nguyên nhân vật lý thì chúng ta biết rằng nếu như mình bị cái hệ thống đường ống của mình bị bế tắc, trong trường hợp này nó có thể là trực tiếp từ cái đường ống của hệ sinh dục. Thế mà đối với nam là cái ống dẫn tinh, đối với nữ là cái buồng trứng. Si nous regardons l'aspect physique de la stérilité, c'est une obstruction des canaux qui, chez les hommes, des obstructions des canaux qui conduisent le spermatozoïde à aller vers l'extérieur, et chez les femmes, c'est les conduits, les trompes qui amènent l'ovule jusqu'à l'utérus. Nó có thể là xa hơn một tí xíu, tức là nó hơi gián tiếp, tức là chẳng hạn như cái hệ thống mạch máu của mình nó không có cung cấp đủ chất dinh dưỡng để hình thành cái chất liệu của tinh trùng hay là cái trứng, nó không có được trưởng thành, vân vân, tức là đó là nó ảnh hưởng xa, tức là cũng do cái hệ thống đường ống của mình bị bế tắc hay là không có hoàn thiện. Si on regarde, ça fait partie toujours des tubes. Là, ce sont des tubes au niveau artère qui sont obstrués et qui n'amènent pas assez de nutriments ou qui ne nourrissent pas assez les conduits au niveau des organes sexuels qui sont à leur tour obstrués et qui ne sont pas assez nourris pour acheminer les ovules et les spermatozoïdes à leurs organes correspondants. Và dĩ nhiên nó còn nhiều cái nữa, nhưng mình chỉ nói những cái căn bản như vậy thôi. Bây giờ chúng ta bắt đầu đi lên cái phần kế tiếp là tới cái phần sinh lý. Il y a encore d'autres au niveau physique et solide, il y a d'autres causes, mais on va passer sur la partie physiologique du problème. Về vấn đề sinh lý thì có thể là do nó bị rối loạn hay là cái nội tiết tố của mình nó không có được chuẩn mực, thành ra nó sẽ không có giúp để cho cái con tinh trùng hay là cái trứng thực hiện đúng cái chức năng của nó. Au niveau physiologique, ce sont des soucis endocriniens qui ne fabriquent pas des hormones nécessaires pour la maturation des spermatozoïdes ou des ovules. Thậm chí có khi tinh trùng và trứng đã kết hợp với nhau rồi, nhưng mà cái trứng nó lại không có di chuyển được tới cái tử cung,
mà nó chỉ nằm ngang cái vòi trứng thôi, thành ra cái đó người ta gọi là thai ngoài tử cung, thì cũng có khi là nó bị chết, cũng có khi nó phát triển, nhưng mà thông thường người ta không có cho nó phát triển. Il peut arriver que le spermatozoïde il y a rencontre entre le spermatozoïde et l'ovule pour donner l'embryon. Mais cet embryon, ce début de développement, n'arrive pas à s'acheminer jusqu'à l'utérus et le développement s'arrête au niveau des trompes. Thì đó tức là sau khi mà trứng nó rớt vào tới đây rồi thì nó sẽ bị kẹt, nó không có đi được tới nơi, và thậm chí có những trường hợp nó đã vào tới tử cung rồi, nhưng mà do cái nội tiết tố nó không có ổn định, thành ra cuối cùng nó cũng không giữ được ngay trong cái nhà canh bản của nó, là ngay trong cái tử cung. Et même quand l'embryon arrive jusqu'à l'utérus, mais il n'arrive pas à s'accrocher, à faire son nid au niveau de l'utérus à cause d'une défaillance des hormones du système endocrinien, et il ne peut pas se développer. Thì cái vấn đề nội tiết tố này thì nó cũng có thể là ảnh hưởng trực tiếp từ cái nội tiết tố của cơ quan sinh dục, hay là nó có thể gián tiếp từ cái nội tiết tố của những cái hệ thống khác khi mà nó không có hoàn thiện. Cette perturbation au niveau hormones au niveau endocrine peut provenir de la fabrication des hormones au niveau de l'utérus, peut provenir directement de l'utérus, mais cette perturbation endocrinienne peut provenir aussi d'autres glandes endocrines. Thì nó có rất nhiều cái mức độ khác nhau. Bây giờ mình sẽ đi lên tới cái tầng thứ 3 là cái tầng tâm lý. Au niveau endocrinien, on peut avoir aussi des degrés différents de dysfonctionnement, mais nous allons passer à l'étage psychologique. Thì vấn đề tâm lý này á, nó cũng có nhiều cái yếu tố. Yếu tố thứ nhất là chẳng hạn như hai người có cùng muốn hai người có cùng muốn có con hay không. Pour cet étage psychologique, on se pose la question: est-ce que les deux personnes ont en même temps la même envie d'avoir un enfant? Nếu như một trong hai người mà không có, tức là nói chung là hai bên không có sự đồng thuận với nhau trong một cái khoảng thời gian dài, tức là tối thiểu là nó phải khoảng 3 tháng đến 6 tháng, thì nó sẽ khó có cái cơ hội để mà hợp nhất. S'il n'y a pas un commun accord entre les deux personnes pendant un long laps de temps, un minimum de 3 mois. Và cái thứ hai nữa là tình trạng tâm lý của hai người này có ổn định trong cái thời gian 3 tháng, 6 tháng đó hay không. Et aussi l'état émotionnel de ces deux personnes, est-il stable durant ces 3 ou 6 mois nécessaires pour que cette envie puisse se développer. Và cái cuối cùng, tức là trong cái giây phút mà giao hợp thì tâm lý có ổn định và có hòa hợp hay không. Et en dernier lieu, si il y a un mot, copulation, hein? S'il y a copulation, est-ce que il y a
Il y a non mais il a dit Tâm lý hòa hợp. est-ce que les deux émotions Tâm lý sont psychologique. ici psychologie c'est les je crois que le psychologique ici c'est plutôt émotion pour moi. Je le comprends comme ça. Est-ce que c'est stable et harmonie? Est-ce qu'il y a harmonie au niveau des deux psychologies ou est-ce qu'il y a une harmonisation de leurs émotions dans l'émotion, dans le désir d'avoir un enfant, dans le désir d'une construction familiale, je ne sais pas, il y a plusieurs choses. Le désir d'avoir l'enfant. Và cái trường hợp thứ tư là lên cái tầng tâm linh, thì cái trước hết là hai cái nguồn năng lượng này khi mà chọn lựa đến cái thế giới này, khi chọn lựa đến cái thế giới này tức là mình chọn lựa để làm một đôi hỗ trợ cho nhau, hay là thành lập một cái gia đình, tức là từ cái ý tưởng ban đầu nó đã khởi cái niệm đó rồi. Thành ra nếu như cái ý tưởng của cái đôi năng lượng này chỉ là một cái sự kết hợp để làm một cái nhiệm vụ gì đó mà không có thành lập một cái gia đình thì sẽ không có cái sự chiêu cảm của cái thần thức thứ ba đến. Et si on monte à l'étage spirituel, il faut déjà qu'il y a un choix de deux personnes, un choix au niveau énergétique très subtil de deux personnes de se rencontrer pour être ensemble, pour réaliser quelque chose ensemble ou pas. Hay là cũng có thể là hai cái năng lượng này muốn trải nghiệm một cái kinh nghiệm khi không có một cái gia đình, hay là mình không, tức là mình không tạo ra được cái chủng tử của chính mình muốn, để coi như mình phải trải nghiệm một cái bài học đó. Ces deux énergies veulent expérimenter une leçon de vie. Và cái thứ ba nữa nó là một cái nhân quả, tức là do cái đời trước hay là những cái đời trước và mình có cái sự lạm dụng, mình abuse trẻ con, tức là mình không có trân quý, thì bây giờ là mình bị cái phản lực lại của nó. Thành ra cho dù mình có muốn thì chăng nữa mình cũng không có được, và đó là một cái hậu quả, là cái nhân quả. Ça pourrait provenir d'une énergie karmique dans des vies antérieures, lorsque il y a par exemple un abus au niveau des enfants. Donc même si dans cette vie il y a un désir d'avoir un enfant, mais qu'on a abusé des enfants dans des vies antérieures, karmiquement, on ne peut pas en avoir. Thưa Thầy, lúc mà Thầy giải thích cái étage spirituel thì nó cũng có một lúc Thầy có giảng rồi, đó là phải có ba cái yếu tố thì Thầy có chi tiết tức là khi mà chẳng hạn như Thầy nói là hai bên hợp nhất rồi, thấy không? Nhưng mà bên kia đó, tức là chẳng hạn như nếu mà mình có cái trong quá khứ mà mình abuse, tức là mình không có trân quý, thì như vậy mình không đủ cái lực để chiêu cảm, để hấp thụ, để mời đến. Đó, thành ra nó đâu có đến được cái thứ ba đâu. Rồi bên đó còn câu nào nữa không? Ok. Donc ce problème de stérilité, c'est lié à ce qu'il a déjà expliqué il y a quelques jours sur l'attirance de deux énergies, du père et de la mère, et le désir d'une troisième énergie qui va provoquer la rencontre de l'énergie du spermatozoïde et de l'énergie de l'ovule. Mais si
le spermatozoïde et l'ovule dans leur vie antérieure, ils n'ont pas respecté quelque chose au niveau des enfants, ils ne peuvent pas attirer cette troisième énergie d'un désir de pousser leur rencontre. Et même s'ils se rencontrent, là, ils ne peuvent pas réaliser leur désir. Question. Que peut-on faire pour la maladie de Raynaud? Qui bệnh Raynaud? Người mà bị bệnh Raynaud thì phải làm gì thế thầy? Raynaud c'est quoi? Tay chân nó lạnh, 10 đầu ngón tay, 10 đầu chân nó bị lạnh. Thật ra thì cái bệnh đó nó đối với y học hiện đại thì nó chưa có chẩn đoán ra được cái nguyên nhân chính xác, nó chưa có chẩn đoán được cái nguyên nhân chính xác, và chúng ta hiểu nó chúng ta thấy rất là rõ, tức là tại vì đầu ngón tay, đầu ngón chân của mình đó, tức là nó là cái nơi xa nhất của cơ thể mình, và thông thường thì cái mạch máu nó rất là nhỏ, thông thường cái mạch máu của nó rất là nhỏ, và đối với y học đông phương thì chúng ta biết rằng đây là cái cửa ngõ, đây là cái cửa ngõ của tất cả những kinh mạch của mình. Thành ra khi nào mà cái đường ống của mình nó bị đầy quá, thấy không? Nó bị bế tắc quá, thì cho dù mình mở cửa ra nó cũng chẳng chạy vào được, thấy không? Cho dù mình có mở cửa ra thì chăng nữa nó cũng chẳng chạy vào được. Thành ra cái căn bản là chúng ta phải sử dụng cái phương pháp thanh lọc để mà xả nó ra, làm cho nó khai thông đi. Thì đó là cái trước hết là chúng ta có thể làm được. Chúng ta biết không giải quyết được 100% thì tối thiểu cũng 50-70%. Pour la maladie de Raynaud, actuellement, on n'arrive pas à déterminer exactement la cause. Mais au point de vue médecine énergétique, les extrémités des doigts sont les portes, sont les ouvertures des méridiens. Et cela veut dire que ce sont des endroits où on attire l'énergie. Cái nguyên nhân thứ hai. Dạ, thưa thầy, con chưa nói xong. Dạ. Mais toujours du point de vue énergétique, si nous avons des tubes, nos tubes, dont le réseau sanguin, complètement encombré, même si on arrive à ouvrir ces portes pour capter l'énergie, on ne peut pas attirer l'énergie vers soi. Nous, la première chose à faire, c'est de nettoyer le système tubulaire dans notre organisme. Cái trường hợp thứ hai là nó dính tới cái hệ thần kinh của chúng ta. Chúng ta biết rằng khi cái hệ thần kinh mình nó dao động, nó dễ bị kích động, thì ngay lập tức nó sẽ co thắt hết tất cả những cái mạch máu ngoài biên để nó đưa máu về trung tâm bảo tồn các cái cơ quan nội tạng, tức là bộ chỉ huy của nó. La deuxième explication, c'est que la cause peut être liée au système nerveux qui, une fois perturbé, excité, n'arrive plus à travailler sur la périphérie du corps, c'est-à-dire au niveau extrémité. Donc ils ne peuvent pas envoyer les nutriments, l'énergie nécessaire jusqu'aux extrémités de notre corps. Và đây cũng là một cái tình trạng rất là phổ thông ngày nay, bởi vì chúng ta thấy rằng với cái cách mà mình sử dụng cái thịt động vật, với cái cách mà mình nuôi dưỡng động vật như mình đã xem chiều hôm nay, thì như vậy cái từ trường căng thẳng, sợ hãi, bất an nó liên tục, nó lan tỏa vào vũ trụ và nó tấn công mình liên tục.
Thành ra chúng ta thấy cái tình trạng thần tinh của mình rất là dao động, rất là căng thẳng. C'est un problème courant de nos jours, puisque nous avions vu ce matin toutes ces perturbations, déséquilibres, dysfonctionnements au niveau élevage pour dégager des énergies négatives dans l'univers de façon continue, et cette énergie est plus ou moins absorbée par notre corps, d'où le système nerveux peut être à son tour perturbé, d'où problème de circulation sanguine dans le corps. Và hôm bữa cái đêm mà mình sử dụng cái hỗn hợp dầu, mình có nói đến một trong những cái chức năng rất là quan trọng của gan, tức là điều hòa cái thân nhiệt của mình, phải không? Thành ra khi mà cái gan của mình mà nó bị bế tắc hay là nó bị tổn hại, thì chúng ta biết rằng cái gan nó làm việc rất là nhiều, phải không? Nó làm việc rất là nhiều, thành ra nó rất là dễ bị sai sót, rất là dễ bị thương tổn. Và khi nó thương tổn rồi thì cái chức năng điều hòa thân nhiệt của nó sẽ bị tổn hại. Và như vậy thì chúng ta nhìn lại cái cách sinh hoạt của mình, nào là ăn đêm, nào là thức khuya, thấy không? Thì có phải là tổn hại nó không? Thấy không? Thành ra nó bị tổn hại là như vậy. Nous avions vu auparavant les fonctions du foie, parmi lesquelles il y a la régulation de la température corporelle. Or, si le foie est en insuffisance, pour diverses causes que nous avons vues, il peut entraîner l'organisme dans des erreurs de fonctionnement, de blocage, de perturbation, et d'où ces problèmes de maladies de rénaux, c'est-à-dire le refroidissement des extrémités. Thaï nous a parlé, par exemple, on fait beaucoup d'erreurs en mangeant très tard le soir, en veillant très tard le soir, enfin, entre autres, nos activités fatiguent le foie, et un foie fatigué, un foie qui ne travaille pas suffisamment, peuvent entraîner toutes sortes de maladies, dont la maladie de rénaux. Một điều nữa là chúng ta biết rằng để cho cái máu được lưu thông thì cái việc thứ nhất là nó đòi hỏi phải có đầy đủ cái dưỡng khí, và cái thứ hai nó phải có cái khí lực. Mà muốn đầy đủ dưỡng khí thì mình phải hít thở sâu, phải hít thở cái không khí thông thoáng. Muốn có khí lực thì mình phải ăn những thức ăn tươi, phải không? Mình phải nhai cho kỹ. Nhưng mà bây giờ mình thấy mình toàn là ăn thức ăn chết không à. Ăn thức ăn khô, ăn thức ăn chế biến sẵn. Mình không có hít đầy đủ dưỡng khí, và chúng ta không có chịu nhai kỹ. Pour avoir une température corporelle correcte, il faut au niveau du sang non seulement des nutriments nécessaires, mais aussi de l'énergie. C'est cette énergie qui pousse les nutriments à se déplacer dans l'ensemble du corps pour nourrir le corps. Mais où trouve-t-on les nutriments nécessaires et l'énergie adéquate pour faire ce travail si nous ne mangeons que des aliments morts, des aliments morts non mastiqués, avec tous les désagréments que nous avons parlé déjà auparavant. Donc il n'y a pas assez de bons nutriments et il n'y a pas assez d'énergie pour
pour acheminer tous ces nutriments vers les extrémités du corps. Và một cái việc nữa đó là chúng ta biết rằng muốn để cho máu nó được đẩy ra tới tất cả những cái điểm ngoại vi như vậy thì cơ bắp phải co bóp, rồi nó phải có cái đủ cái lực mà chúng ta không có chịu vận động. Chúng ta ngồi một chỗ, chúng ta bít kín nó lại hết trơn, thấy không? Chứ bây giờ mình thấy trời thiệt lạnh, thấy không? Mình ngồi yên một cái trong phòng cũng thấy lạnh, nhưng mình bước ra ngoài trời, mình tập thể dục, mình chạy, mình một lát là người nó nóng bừng lên liền ngay lập tức. Thành ra ngày nay con người ta thiếu hoạt động chứ không có gì cả. Le fait de manquer d'exercice peuvent aussi entraîner entraîner ces genres de pathologies, puisque nous savons que le fait de faire bouger les muscles, nous allons activer ces muscles qui travaillent, vont activer la circulation sanguine et le sang va être envoyé partout dans le corps. Rồi thôi các mình phải tạm dừng ở đây, quá lỗi giờ rồi. Chúng ta nghỉ giải lao và đúng 10 phút sau thì tới 5 phút thôi mình trở lại để thanh lọc tâm. Donc nous allons arrêter ici, 10 minutes de pause et nous nous retrouvons ici